Đi cho đi vô đâu. Qua có gì rồi, tự nhiên quá trời. Để cho chú đi gọi rồi quán tôi. Út à, là Hôm nay em thuê kiểu quán út này. mê chứ mất được. Cái đài trong ngoài đó vừa là có cá thì trong còn lấy quốc phòng này. Tụi nó lại lúc đặt tay một tay cũng liền. Tụi mình chơi chứ được. Tay nó bị về. À. Lấy tiền đâu. Ngoài này ký mấy anh? Dạ 220 anh. 2 à? Đấy. Tầm mốc. Có thì cái nó ngồi sạch. Không này. Không không. Con mình rửa này. Dạ không sao chưa sao. Dạ. Đây bây giờ bạn tiền bên trên vai mình rất mẹ rồi nhưng mà mình lấy tập cái đây cho họ.
Có được ăn một đầu tư. Tao rất ghiền.